Chào anh em thợ máy và các bạn. Hôm nay tôi sẽ hướng dẫn cho các bạn nào chưa biết làm cách thay ổ khóa của chiếc xe Jim trước màn hình đây các bạn nha. Mời các bạn chú ý theo dõi này. Để thay được ổ khóa thì trước hết các bạn phải tháo hết yếm và một số thứ ở trên xe ra các bạn nha. Tiếp theo đến trọng nhất là các bạn phải tháo cái đầu này, hạ cái nắp dưới xuống các bạn nhé. Các bạn phải hạ được cái nắp dưới này của đầu xe zin bộ đầu ra nhé các bạn nhé. Đây, như thế này là chúng ta sẽ thay được ổ khóa. Chú ý nhé, cái ổ khóa của con xe zin này nó rất chi là mới này, nhưng mà do trẻ con nghịch cho cái tăm cái que vào đây, bây giờ cắm vào nó không tới nữa, cho nên là không mở được. Chủ xe yêu cầu tôi thay ổ mới luôn chứ không sửa nữa các bạn nhé. Và trong cái clip này tôi hướng dẫn cho các bạn nào mà chưa biết làm các bạn nhé, thay ổ khóa xe zin rất chi là đơn giản các bạn nhé. Tháo cái con ốc ở cái khóa cổ, đây là cái ốc ở chốt khóa cổ nhé các bạn nhé. Đây là ốc chốt ở khóa cổ này, và đây là cái móc chốt này. Các bạn cứ thả xuống như này bình thường, sau đó là các bạn lấy tô vít mũi to, các bạn xoáy cái này ra, hai con ốc, vặn hai con ốc này ra. Bạn nào mà đang xem video mà chưa đăng ký kênh, mời các bạn vào đăng ký kênh các bạn nha. Các bạn đừng quên nhấn vào chuông để các bạn nhận video sau tiếp theo. Sau khi đã tháo cái hai con ốc ở ổ khóa ra rồi thì các bạn rút cái rắc này nó ra. Đây, ổ khóa đây các bạn nhé. Các bạn nhé, ổ khóa này rất chi là mới, nhưng mà do trẻ con nghịch, ngồi lên xe nghịch này, cho cái tăm một cái cành que vào đây rồi, bây giờ là không mở được nữa. Ổ khóa rất là ngon nhưng mà không mở nổi nữa này các bạn này. Chịu thôi, bây giờ chủ xe yêu cầu tôi thay mới, tôi thay luôn mới các bạn nhé. Để thay ổ khóa thì các bạn, cái phần đằng sau này các bạn không cần tháo hết cái đuôi này nhé, tháo rất chỉ là đơn giản thôi, trong vòng vài phút là xong thôi. Đây nha các bạn nhé, đây là cái ổ khóa đằng sau, vào trong này cơ. Quay ở đây các bạn nhìn không rõ, nhưng mà mắt thường các bạn nhìn sẽ là rất chi là dễ, bởi vì là tôi không tiện tháo này ra. Tháo này ra thì quay rất là rõ, nhưng mà bình thường này các bạn vẫn nhìn thấy được. Sau đây tôi sẽ gậy cái ổ sau này ra trước các bạn nhé. Đây nha các bạn nhé, cái ổ khóa đằng sau đây. Đây. Thì đây là ổ khóa mới tôi thay cho khách anh em nhé. Hàng này là hàng chất lượng luôn anh em nhé. Đây. Đây là mặt hàng chất lượng, giá cả cực kỳ hợp lý anh em nhé. Chủ xe yêu cầu thay khóa bẹt, tôi thay khóa bẹt. Trước khi các bạn cắm cái rắc ổ khóa mới này vào, các bạn phải để ý cái đường dây này nhé. Quay gần vào một tí này. Các bạn phải chú ý cái dây như thế này. Đây là dây đen, nó phải trùng với dây đen, dây xanh trùng với dây xanh, dây đen sọc trắng đi với dây đen sọc trắng, và dây đỏ đi với dây đỏ. Có rất nhiều cái ổ khóa mới như thế này, cái đường dây nó đi nó sẽ không hợp với cái đường dây từ xe đi lên, các bạn phải để ý nhá. Nếu không
các bạn cắm vào mở lên xe sẽ bị chập luôn. Đấy, các bạn phải chú ý khi cắm ổ khóa mới vào. Nào, quay vào đây đẹp nha các bạn nhé. Ổ mới này, tắt mở bình thường này, xi nhan thử xem, coi xem. Đây rồi. Thôi được rồi, ok. Sau khi các bạn cắm cái rắc ổ khóa mới vào thì các bạn thu cái bao của nó vào để chống nước các bạn nhá. Sang bên này, quay như này. Đây, bây giờ cho vào ổ khóa mới, cho vào như thế này. Và các bạn bắt hai con ốc vào. Đây nó có hai con ốc vít cái đầu mũi to, các bạn nhớ là cái đầu mũi to nhé. Bắt xong hai con ốc ở cái chỗ tai ổ khóa này vào, các bạn bắt chắc vào nhá, tránh trường hợp nó lỏng nó tụt ra đấy. Theo nữa là cái móc ở chốt khóa cổ các bạn nhé, các bạn để ý này, móc vào đây. Tiếp theo là đến là cái chốt móc để dùng khóa cổ các bạn nhé, cái này rất chi là quan trọng. Các bạn móc không đúng là xe sẽ không khóa được cổ. Đây các bạn để ý này, cái này các bạn phải cho nó cực kỳ chính xác vào các bạn nhé, không được đè lên cái này đâu. Cái này nó phải cử động xoay, các bạn nhìn chưa, nó phải xoay này thì các bạn mới dùng được khóa cổ nhá. Cái khóa cổ này rất chi là quan trọng các bạn nhá. Sau đó các bạn lấy tê, các bạn siết con này chặt vào là ok. Đây nha các bạn, khi đã lắp xong rồi các bạn thử khóa cổ luôn này. Đây tôi thử khóa cổ nha. Đấy, ok chưa ạ? Quay về đằng này phát nào. Ok luôn rồi anh em nhá. Như vậy là thay xong cái phần trên. Bây giờ tôi hướng dẫn anh em thay phần dưới, nó rất chi là đơn giản các bạn nhé. Cái phần đằng sau này nó rất là dễ các bạn nhá. Các bạn gẩy lên cái cao su cho thẳng lên. Sau đó các bạn cho cái chốt này vào đây. Và các bạn lấy phanh các bạn gài vào là ok các bạn nhá. Cái phanh này các bạn gài đưa này là ok. Ok rồi anh em nhé. Cái này gài rất chi là đơn giản. Đây nhá các bạn nhé. Đằng sau khi đã vào xong thì các bạn phải cho vào ngạnh như này. Nào, ok, bây giờ thử yên này. Như vậy là vừa rồi tôi hướng dẫn anh em thay ổ khóa cho chiếc xe Jim rất chi đơn giản các bạn nhá. Ổ trước lắp như thế nào, con ốc nào phải lắp như thế nào tôi đã hướng dẫn anh em rồi, rất chi là đơn giản. Quan trọng nhất là cái chốt cổ anh em nhé. Còn cái phần đằng sau cái khóa cốp này nó đơn giản, rất chi là đơn giản các bạn nhé, không cần tháo đuôi đâu. Chúng ta chỉ cần tháo cái khóa cũ ra, chúng ta lấy cái phanh chúng ta gài một cái là xong là ok các bạn nhé. Clip hướng dẫn anh em nào chưa biết làm thay ổ khóa xin kết thúc tại đây các bạn nhé. Hẹn gặp lại các bạn ở clip sau.